anh gọi em đến. Đó. Chị được đây nè, chị cho nó. Cho anh cái này nhá. Bảo dưỡng lại cho anh Minh. Em cứ làm nhá. Vâng ạ. Chữa cả đít nữa. Đôi luôn.
เ
sẽ bố em nghe. Em bắt em chịu không được. Không sao gặp kia nào. Rồi. Thế bao nhiêu nhỉ? Vậy em lấy 200 thôi. Tí anh chuyển khoản nhé. Vâng. Em nhé. Vâng.